Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Leo Xỉn To. Trong tập hôm nay, mời mọi người cùng mình khám phá vùng đất đã truyền cảm hứng cho sự ra đời của siêu phẩm điện ảnh Avatar nổi tiếng toàn cầu và ghé thăm cổ trấn 1.300 năm tuổi được không ít các tín đồ du lịch Trung Quốc đưa vào danh sách địa điểm phải đến một lần trong đời. Chắc các bạn cũng đã đoán ra được hai địa điểm này rồi đúng không? Vậy thì hôm nay hãy cùng mình đi du lịch đến Trương Gia Giới và Phượng Hoàng cổ trấn nha. Như thường lệ, vlog này sẽ bao gồm đầy đủ các hướng dẫn chi tiết dành cho các bạn đang có ý định khám phá hai thắng cảnh nổi tiếng này của Trung Quốc. Và mình biết là trên dòng đời vội vã thì có thể các bạn đã quên nhấn một cái nút gì đó rồi đúng không? Nếu các bạn thấy nội dung này hữu ích thì đừng quên nhấn cái nút đăng ký kênh ở bên dưới để có thể xem thêm nhiều nội dung về du lịch mà mình ra trong tương lai nha. Và cũng đừng quên cho mình xin một like và một bình luận để video này thêm nhộn nhịp nghe. Còn bây giờ thì mời mọi người cùng mình vào luôn với chuyến du lịch của ngày hôm nay thôi. Chào buổi sáng mọi người. Hôm nay là ngày cuối cùng của mình ở Trùng Khánh và hiện tại đang là khoảng 11 giờ 45 và mình đang có mặt tại ga tàu lớn nhất thế giới tên là Trùng Khánh Đông, Chong Chin Đông ha mọi người. Cái ga tàu này nó bự thật sự, nó như một cái sân bay luôn. Từ trong trung tâm của thành phố thì mọi người có thể đi lại số 6 để ra tới cái ga tàu này ha. Rất nhanh thôi mọi người, di chuyển khoảng đâu đó 15 phút là tới rồi. Trời ơi sao nó vắng một cách kỳ lạ vậy trời. Nó vắng nhất trong tất cả những ga tàu mà hồi đó giờ mình đi ở Trung Quốc luôn á. Cái ga này hình như mới vừa được khánh thành vào tháng 5 năm 2025 thôi. Bình thường ra ga tàu ở Trung Quốc là đông lắm, chuẩn bị tinh thần chen lớn đồ này nọ. Nhưng mà hôm nay thì nó lạ lắm, nó rất lạ. Nói là lớn nhất thế giới nhưng mình có cảm giác là nó không lớn bằng những cái ga mình đã từng đi qua. Ví dụ như là ở thành Đô Đông nè, ở Thượng Hải nè, ở Bắc Kinh nè. Những cái ga đó cảm giác là nó to hơn rất nhiều mọi người ạ. Nói một chút về cái chặng cuối hành trình này của mình thì mình sẽ di chuyển từ Trùng Khánh đến Trương Gia Giới và mình sẽ ở Trương Gia Giới đâu đó khoảng 4 đêm. Ở Trương Gia Giới thì mình sẽ kết hợp để đi khám phá luôn Phượng Hoàng cổ trấn. Và ở chặng cuối của hành trình này thì sẽ không có bạn mình đồng hành với mình nữa, tại vì bạn mình đã phải về trước từ Trùng Khánh rồi, cho nên chỉ có một mình đi Trương Gia Giới thôi ha. Có một cái này phải nói với mọi người luôn là ở cái ga này thì ngoài việc kiểm tra hành lý thì họ còn kiểm tra cả cái cục sạc của mọi người có cái chuẩn CCC hay không nha. Đây là cái ga tàu đầu tiên trong cỡ đâu đó 6 cái ga tàu mà bữa giờ mình đi ở Trung Quốc kiểm tra cái cục sạc. Cho nên là nếu như mọi người có di chuyển nội bộ ở trong Trung Quốc á, thì nhớ là mua luôn cái cục sạc dự phòng có ký hiệu CCC luôn ha, để có thể di chuyển bằng máy bay hoặc là tàu một cách đơn giản và tiện lợi nhất nha. Mình đã về tới khách sạn của mình ở Trương Gia Giới. Nói một cách chính xác hơn thì cái khách sạn này của mình nó nằm ở khu vực tên là Vũ Lăng Nguyên. Vậy thì Trương Gia Giới là cái gì, rồi Vũ Lăng Nguyên là cái gì nữa? Rồi để kể câu chuyện cho mọi người từ sáng nay đi cho nó dễ hình dung. Mình đã đi tàu từ cái trạm tàu tên là Trùng Khánh Đông để đến với cái nhà ga tên là Trương Gia Giới Tây. Thì cái nhà ga Trương Gia Giới Tây này á, nó sẽ nằm ở khu vực trung tâm của thành phố Trương Gia Giới. Thành phố Trương Gia Giới này là cái khu vực để mọi người có thể khám phá cái cổng Thiên Môn Sơn một cách gần nhất. Rồi vậy thì tại sao mình lại chạy lên khu vực Vũ Lăng Nguyên? Khu vực Vũ Lăng Nguyên này thì nó cách cái nhà ga Trương Gia Giới Tây khoảng 40 phút ngồi minibus. Cái khu vực Vũ Lăng Nguyên này là một trong những cái khu vực mà mọi người nên ở để có thể tiết kiệm được nhất cái thời gian di chuyển đến công viên quốc gia Trương Gia Giới. Và công viên quốc gia Trương Gia Giới này là nơi mà mọi người có thể tìm đến những cái khu vực núi mà kiểu hình cột đá nè, nơi được lấy ý tưởng cho Avatar đó mọi người. Nói chung là khi mà mình coi review ở trên mạng á, thì tất cả mọi người đều nói là để khám phá cái khu vực công viên quốc gia Trương Gia Giới này dễ nhất thì hãy ở cái khu vực Vũ Lăng Nguyên. Tại vì từ cái khu vực Vũ Lăng Nguyên này đi qua những cái cổng để vào công viên quốc gia thì sẽ gần hơn rất là nhiều so với việc là mọi người ở tuốt ở bên dưới cái thành phố Trương Gia Giới ha. Cũng chính vì những cái lời khuyên đó cho nên là mình đã đặt cái khách sạn này. Ngày mai thì mình chỉ cần đi bộ khoảng đâu đó 5 phút là có thể đến được cái cổng phía đông của công viên quốc gia Trương Gia Giới luôn rồi. Cổng phía đông này rất dễ nhận biết là có một cái tháp rất là cao ở đây ha. Ở bên kia là một cái quầy bán vé thuê trực thăng đi tham quan nha mọi người. Giá thấp nhất là 500 tệ, còn cao nhất là 1.500 tệ ha mọi người, tùy vào cái km mà mọi người bay. Và ở bên đây thì cũng có cái quầy để cho mọi người có thể gửi hành lý nữa nè.
Khi mọi người vào mua vé á, thì người ta sẽ hỏi mọi người là muốn đi line A hay là line B. Vậy thì nó khác nhau chỗ nào? Line A thì mọi người sẽ đi đến khu vực cáp treo lên núi Thiên Tử trước. Còn line B thì mọi người sẽ đi đến khu vực thang máy Bách Long trước ha. Hôm nay thì mình đã chọn line B. Cái giá vé của mình là 227 tệ, bao gồm 165 tệ là giá vào cửa nè, 59 tệ là vé xe bus Eco ở trong đó và 3 tệ là bảo hiểm ha. Tới khu vực cổng thì mọi người sẽ thấy nó chia ra hai bên. Một bên là đi về phía của line A nè, và cái hướng nó chỉ sẽ là núi Thiên Tử, Thiên Di Mountain. Còn nếu như mọi người chọn đi line B giống như mình thì quẹo qua bên phía tay phải ha. Nó sẽ về hướng của thang máy Bách Long, Bai Long Elevator. Ok, let's go, line B. Thẳng tiến luôn. Đây là khu vực cổng vào soát vé mọi người ha. Nó sẽ có phân chia khung giờ trên đó, cho nên lúc mua vé mọi người nhớ tranh thủ. Mình đang mua khung giờ 9 giờ 10 giờ ha. Bây giờ thì sẽ vô đây xếp thêm một lượt hàng nữa nha mọi người. Trời đất ơi, đây là cái điểm đông nhất mà bữa giờ mình đi ở Trung Quốc luôn á. Cái hàng này là để chờ đi lên cái EcoBus chạy vô trong khu vực thang máy Bách Long mọi người ha. Mọi người nhớ là đưa ra lựa chọn trước khi mà vô mua vé nha, cho nó nhanh nha mọi người. Từ ngoài kia hồi nãy là 9 giờ 45, bây giờ đây là khoảng 10 giờ 5 thôi mọi người. Tức là khoảng đâu đó 20 phút rồi mình mới lên được cái line đầu tiên này. Mình đã đến được khu vực thang máy Bách Long rồi mọi người ha. Đây là cái vé mà mình mới mua xong, giá vé là 65 tệ cho một chiều. Bây giờ thì bắt đầu đi lên thôi. Xung quanh đây có rất nhiều cái bà khỉ luôn nha mọi người. Giật đồ ăn đồ uống của ai mà sùm ê hề ở đây vậy trời. Trời đất ơi. Cái đường lên cái thang máy leo lòi họng luôn nha mọi người. U là trời. Với lại là có rất nhiều khỉ, cho nên là mọi người đừng có cầm đồ ăn thức uống gì hết nha. Nó giật đó. Ôi trời ơi trời. Sao cái đường lên thang máy với bà kỳ vậy nè. Trời muốn chết luôn. Hên là sáng rồi nha trời. Xa dữ luôn mọi người. Còn nữa. Ôi đây trời. Đông vậy. Rồi lên tới thang máy lại tiếp tục xếp hàng nha mọi người. Như hầu hết những cái điểm du lịch khác của Trung Quốc thì vườn quốc gia Trương Gia Giới cũng chia thành hai mùa, mùa cao điểm và mùa thấp điểm. Mùa cao điểm của nó sẽ rơi vào khoảng đâu đó tháng 3 cho tới tháng 11, và mùa thấp điểm là thời điểm mình đang đi, từ tháng 12 cho tới tháng 2. Mùa thấp điểm mà đã như vậy rồi, mình không biết mùa cao điểm nó như thế nào luôn á mọi người. Và hồi nãy mình cũng quên nói với mọi người là cái vé của vườn quốc gia Trương Gia Giới thì sẽ cover trong vòng 4 ngày nha. Mọi người có thể chia thời gian ra để khám phá ha. Hôm nay thì mình chỉ đi duy nhất một ngày thôi, cũng hơi tiếc. Bạn nào mà có thời gian thì nhớ chia lịch trình ra đi nhiều hơn nha. Đây là địa điểm du lịch duy nhất mà bữa giờ mình thấy số lượng người du khách nước ngoài áp đảo du khách Trung Quốc nha mọi người. Mình plan đi rất nhiều điểm mọi người, nhưng mà với cái tình hình di chuyển như thế này chắc là mỗi điểm nó sẽ mất đâu đó khoảng cỡ 1 tiếng đồng hồ để di chuyển đó. Cho nên là cũng hơi khó để có thể cover hết được toàn bộ các cái khu vực mà mình đã muốn. Nhưng mà không sao, mình sẽ đi khu vực Bái Long trước, rồi đi Viên Gia Giới, Dương Gia Giới, với lại là đi cái khu vực núi Thiên Tử. Bao nhiêu đó thôi ha, chứ nhiều hơn nữa là cover không hết được. Ok, thang máy đã mở, let's go. Giây phút mong chờ đã tới. Well, look, you will see. Chúng ta sẽ có 88 giây. Make sure you look. Wow, wow.
Rồi chuẩn bị chui ra khỏi lòng đất nè. Wow. Oh my god. Wow. Siêu nhanh luôn mọi người ơi. Trời đất ơi, 88 giây. Ok, let's go out. Wow. Khu vực thang máy chỉ có vậy. Nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ có một cái khu vực đài quan sát nữa. Mình sẽ tràn xuống đây để coi lại cái cảnh lúc nãy mà chúng ta vừa lướt qua ở trên thang máy ha mọi người. Nó lẹ quá, có 88 giây hay gì đó thôi hả? Siêu nhanh luôn. Đây là lần tiêu tiền nhanh nhất ở Trung Quốc của mình. 88 giây cho 65 tệ. Khu vực quan sát đầu tiên từ cái thang máy Bách Long nó hơi bị ngược sáng mọi người ạ. Bây giờ đang là khoảng đâu đó gần 11 giờ ha. Cuối cùng cũng đã đến được vườn quốc gia Trương Gia Giới. Yeah. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục từ đây di chuyển qua cái khu vực gọi là Viên Gia Giới, một trong những cái khu vực rất đáng để tham quan ở vườn quốc gia Trương Gia Giới này. Nghe nó nhức đầu mọi người ha, Trương Gia Giới, Viên Gia Giới, Dương Gia Giới, Hoàng Thạch Trại, rồi còn gì nữa đó mình quên mất tiêu rồi. Nhiều lắm luôn ấy. Cho nên là mọi người có đi thì nhớ chia cụm khu vực để khám phá nha. Đây nhìn trên bản đồ cho nó đơn giản ha. Chúng ta đang ở đây, viewpoint của Bai Long nè. Bây giờ sẽ đi xe bus qua khu vực Viên Gia Giới, Duyên Gia Di gì đó. Nguyên cả một cái khu khám phá nó nằm ở bên đây ha. Ở đây sao mình thấy chủ yếu người ta đi đoàn mọi người ạ. Ít người đi tự túc lắm luôn ấy. Nó không có một cái hướng chỉ nào gọi là đi về phía của xe bus hết. Nhưng mà mình thấy đoàn di chuyển thì mình bắt chước đoàn. Đó cũng là một cái tip khi đi du lịch một mình đó mọi người. Lâu lâu đứng nghe lén coi người ta thuyết minh gì nữa cơ. Mình đang rất là gấp luôn đó mọi người. Tại vì sợ nắng lên cao một lát không có thể thấy được mấy cái núi nó đẹp được. Hôm nay lo ngủ quá 8 giờ, đâu có 7 giờ mới dậy. 7 giờ mới dậy mà 8 rưỡi ra khỏi nhà là coi như trễ rồi đó. Mọi người biết bây giờ là mấy giờ rồi không? 11 giờ. Đúng 11 giờ luôn mình mới lên được tới cái khu vực này. Cũng là xếp hàng ở trong đây tiếp. Rồi. Xếp hàng everywhere luôn. Một chuỗi liên tiếp những chuyến xe bus. Quá là mệt. Xe đến gần như là liên tục nha mọi người. Thành ra là chuyến nào mà mọi người thấy hết chỗ ngồi thì đứng lại chờ nha. Nó đi đường núi đứng rất là nguy hiểm và mệt nha mọi người. Nhớ giữ sức. Vừa mới tới Viên Gia Giới là đồ ăn ê hề nha mọi người. Ai mà không kịp ăn sáng thì tấp vào đây. Đậu hũ thúi, xúc xích, khoai tây, bánh nước, đầy đủ hen. Khu vực vườn quốc gia Trương Gia Giới này được biết đến như là nơi lấy ý tưởng ra đời của bộ phim Avatar của đạo diễn James Cameron đó mọi người. Nó có tới phần 3 rồi đó, mọi người coi tới phần mấy rồi. Wow. Trời ơi quá trời những cái ngọn núi hình cột luôn nè mọi người. Wow. Đẹp ha. Nó hơi bị chói sáng một xíu nhưng mà vẫn có thể nhìn thấy được. Vẫn đỡ hơn là những ngày mà mây mù không thấy cái gì. Đây là khu vực đài mê hồn. Đúng là mê hồn thiệt luôn á. Trời ơi, đứng từ đây nhìn xuống mới thấy là chúng ta đang ở siêu cao luôn nha mọi người. Gần như là đứng ở trên đỉnh của những cái cột đá này luôn ấy. Trời ơi, cái góc này là nhìn thấy được nguyên một cái núi cột đá luôn nè mọi người. Wow. Rồi, trên đỉnh núi là cây cối mọc tùm nha. Rồi xuống cái thân nè mọi người. Wow. Thiên nhiên tài tình ghê. Ôi trời ơi, nó sâu húm ở dưới luôn. Chỗ này là mấy cái cây nó che lại cái chân núi ở dưới rồi đó. Đây là cái khu vực hẻm núi mà mình có thể thấy được cái cột núi này một cách rõ ràng luôn. Đứng nhìn xuống dưới mà rét chân luôn á. Hoàng thượng ở Trương Gia Giới đang xin ăn du khách nha.
Đất ơi, coi bả kìa. Và đây là Nam Thiên Đệ Nhất Trụ hay là Avatar Hallelujah Mountain. Nó có rất là nhiều tên gọi mọi người ha. Và tên gọi hiện tại mình thấy người ta ghi ở trên cái bảng ở đây là Stone Pillar Supporting Heaven. Nó không có để chữ Avatar hay gì hết luôn nha. Cho nên là mọi người có kiếm thì kiếm cái tên tiếng Anh mình vừa đọc ha. Từ phía dưới thì có thể thấy cái cột đá này giống như là nó lơ lửng luôn á mọi người. Tại vì cái phần cột bên dưới nó bị thu nhỏ lại so với cái phần thân ở bên trên này nè. Wow, nhìn đúng là hay luôn. Kế bên ngọn núi Avatar thì chúng ta sẽ đi xuống Thiên Hạ Đệ Nhất Kiều, The First Bridge Under Heaven and Earth. Ủa, ở đây có cái cầu gì vậy ta? Đừng nói cái cầu này là Thiên Hạ Đệ Nhất Kiều. Chắc không phải rồi ha. Đi lên cái cầu sắt này thì có thể thấy được cái chân của ngọn núi Avatar nha mọi người. Trời, nó đúng nghĩa mỏng manh ở bên dưới luôn á. Và nó phình to ra ở cái phần đầu này. Đó là lý do tại sao khi mà nhìn xa thì thấy nó giống như lơ lửng luôn. Mỏng manh ghê luôn. Ở bên phía cái mặt chính bên kia thì không có thể nhìn thấy rõ nó như thế này nha. Ở đây có một cái nhánh cây hình giống như con nai nè mọi người. Hai cái lỗ tai nè, cái đầu nè. Ôi, qua bên đây nhìn còn giống hơn nữa nè. Nhìn kiểu rõ mắt mũi luôn á mọi người. Hay quá vậy ta. Ở đây còn có cái dịch vụ mà khiêng kiệu kiểu này luôn mọi người ạ. Wow. Một cái dãy núi ở đằng này mình nhìn giống như là những người đàn ông đứng xếp hàng vậy đó mọi người. Cỡ đâu đó có 1, 2, 3, 4 người đứng nghiêm trang xếp hàng nhìn về cùng một phía. Không biết là mọi người có nhìn ra giống mình không? Nhìn rất là thú vị luôn. Phía sau lưng của 4 người đó thì có rất là nhiều những cái cột đá khác. Ở bên đây thì nhìn giống như là những cái rừng tre đó mọi người. Những cái cột đá gần như nó đều nhau luôn ấy. Nhìn rất là thích nha. Còn cái khối núi trước mặt này thì nhìn cái cột kìa mọi người. Trời đất ơi, sao mà đục đẽo được hay vậy ta? Wow. Nó kiểu một cái hình trụ mà hoàn hảo luôn ấy. Thiên nhiên kỳ thú quá. Đang đứng ngắm mấy cái núi tự nhiên cái nhìn xuống thấy mấy bà khỉ đang đu với cái lan can. Nguyên một đại gia đình luôn ấy. Dễ thương chưa kìa. Nhìn rất là sạch sẽ nha. Cái mặt thì đỏ quét luôn. Đó, đứng hóng coi ai có đồ ăn là phóng vô này nha. Giờ này trưa đó mấy bà cũng đói rồi. Con người còn đói huống chi là mấy bà. Nè, lang thang ở ngay cái khu vực bán đồ ăn ở đằng kia. Đang quay bà phóng lên một cái hết hồn. Đây là một bà khác nha mọi người. Trời ơi, nhìn dễ thương quá à. Kêu cái gì đó nữa đó. Dễ thương quá à. Đang kêu bầy hay sao đó. Thấy thương quá, bị hùn cái nhảy ra một cành cây ngoài đó đứng luôn mọi người. Không có dám đứng ở trong đây nữa luôn. Một bé khỉ ngồi ngay trên cái cành cây luôn kìa. Ôi trời. Hết hồn à. Quỷ kia nhảy qua một cái tưởng nhỏ tưng lên trời luôn rồi đó mọi người. Hiền lắm mọi người ơi. Chỉ có khi nào mọi người cầm đồ ăn thì mấy bà mới bay vô thôi nha. Mới được cho cái bánh là ngồi ăn dễ thương gì đâu luôn mọi người. Hiền hậu dễ thương. Bye bye. Bây giờ ta bà chào mình cái chắc mình xỉu. Và ngồi ở một cái view ta nói siêu đẹp nha. Đây là cái view ăn trưa của bả nha mọi người. Cũng biết lựa chỗ ngồi ăn lắm chứ bộ. Giỡn.
Bye bye nha. Và ngay tại đây thì mình phát hiện ra rằng đây, 4 cái ngọn núi mà hồi nãy mình thấy ở đây người ta cũng để một cái chú thích là mặt của những con người nhìn cùng một hướng. Và hình như nó được in trên tờ 100 yuan. Kiểu con người của chúng ta có cùng một cái liên tưởng. Khi mà nhìn thấy một cái sự vật hiện tượng gì đó là liên tưởng đầu tiên đến cái mặt người mọi người. Hôm bữa mình có đọc được một cái tài liệu khoa học nào đó, hình như người ta cũng nói như vậy. Đó là cái điều mà chúng ta luôn tìm kiếm những cái gì quen thuộc xung quanh chúng ta. Cho nên nhìn vô một cái cục đá hay là một cái rễ cây gì đó, chúng ta thường thấy có cái mặt con người ở trong đó. Và những cái khối núi lúc nãy cũng vậy luôn. Mình tình cờ thôi, mình đi ngang mình thấy cái mình nhìn trước xong rồi mình mới qua mình đọc cái bản chú thích. Giống y chang nhau luôn. Và nó được in ở trên cái tờ 100 yuan cũ nha mọi người. Cũ chứ cái tờ mới thì nó in cái tòa nhà gì đó mình không nhớ, hình như là Đại lễ đường Nhân dân á. Cho nên mình mới vừa ngừng lại mình lấy cái tờ mới ra mình coi, mình thấy không có gì hết. Cái nghe một cái chú hướng dẫn viên đi ngang qua cũng có người hỏi chú, thì chú nói là không, cái tờ cũ mới có, tờ cũ mới có. Lại là một khu vực núi có cái chân rất sâu ở bên dưới. Hai khối núi được nối với nhau bởi một cây cầu tự nhiên. Thiên Hạ Đệ Nhất Kiều. Đây là nhánh núi ở phía bên đây. Và cây cầu bắc qua phía nhánh núi ở phía bên kia. Rỗng hoàn toàn ở phía chánh giữa luôn nha mọi người. Khu vực Thiên Hạ Đệ Nhất Kiều này là một trong những cái minh chứng rõ ràng nhất cho sự thay đổi liên tục của bề mặt vỏ trái đất. Ở đây người ta có để một cái chú thích là qua hàng triệu năm thì bề mặt vỏ trái đất được nâng lên và hạ xuống một cách không liên tục. Và khi mà nó nâng lên thì nó sẽ hình thành các cái dãy núi. Trong cái quá trình đó thì sẽ bị nước bào mòn để tạo thành những cái hẻm vật, những cái thung lũng. Và cộng thêm quá trình phong hóa thì sẽ tạo ra những cái sự sụp đổ, những cái sự đứt gãy của những cái vách núi. Và đó là tất cả những cái tác động thiên nhiên tạo nên cái khu vực Thiên Hạ Đệ Nhất Kiều này. Một trong những cái đặc trưng rất là dễ nhận ra của cái khu vực Thiên Hạ Đệ Nhất Kiều này chính là những cái dây treo ở hai bên ha mọi người. Người ta lý giải cho cái việc mà tại sao lại có rất là nhiều những cái ruy băng với lại những cái khóa được treo ở đây. Đó là có một người nào đó, một người đầu tiên ha mọi người, tới đây thực hiện cái việc là móc cái khóa với lại treo cái ruy băng để cầu sức khỏe nè, tình yêu nè, gia đình hạnh phúc vân vân và vân vân. Không biết là điều ước có thành sự thật hay không, nhưng mà người ta thấy là cái điều đó khá là hay, thành ra là ai cũng bắt chước. Về lâu về dài thì nó hình thành nên một cái khu vực để tham quan rất là nổi bật luôn. Màu đỏ của con người bỗng nhiên xuất hiện giữa một cái khu vực màu xanh, màu trắng, màu nâu của thiên nhiên. Mấy bé khỉ ở đây có nhiều bé bị tật ở tai luôn nha mọi người, thấy thương lắm. Ăn mà ăn có một cái tai duy nhất thôi. Và tụi nó cũng rất là hay lục thùng rác nữa. Nói chung là tụi nó cũng chỉ dành đồ ăn thôi mọi người, chứ không có giật cái gì của chúng ta hết nha. Nón, kính rồi thiết bị điện thoại di động đồ đó là tụi nó không để ý luôn, không quan tâm luôn á. Hồi nãy lúc mình đứng lại mình mở cái cặp ra để sạc pin là con khỉ nó đứng ở phía bên kia nó nhìn mình. Hai đứa nhìn nhau đắm đuối luôn, xong nó thấy không có mùi đồ ăn gì hết cho nên nó bỏ qua cho mình. Mình đã tìm được tới một cái khu vực ngồi nghỉ và không có bóng của mấy bạn khỉ để lôi đồ ăn ra ăn. Hôm nay mình đem rất là nhiều snack và đồ ăn theo ha mọi người. Đầu tiên, một cái cổ vịt. Cái này ngon nè. Ây da, đây, snack khoai môn vị chanh. Siêu ngon nha, cái này siêu ngon. Recommend các bạn nào đi Trung Quốc ăn thử. Mê lắm. Mọi người thấy cái nào mà có vị chanh với lại vị dưa leo là ghé vô mua cho mình nha. Tiếp theo, bánh trứng. Và cuối cùng là một cái đùi vịt. Chắc là ăn cái đùi vịt đi. Cạp cái đùi vịt này rồi mình đi tiếp nha. Nó có cái vị cay cay đặc trưng của đồ ăn vặt Trung Quốc đó mọi người. Nhìn ngon ha. Cái này hình như đâu đó 6 tệ thì phải, mình mua tối hôm qua luôn. Ngon mọi người ơi. Và nếu như mình nhớ không lầm thì đây là cái điểm tham quan cuối cùng mà mình có note vô để đi ở Viên Gia Giới. Bây giờ thì mình sẽ di chuyển ra khu vực xe bus để đi sang điểm tiếp theo là Dương Gia Giới ha mọi người. Sau khi đến khu vực Dương Gia Giới thì nó sẽ có hai hướng để mọi người đi.
Một hướng là về cái cáp treo của Dương Gia Giới ha. Một hướng là về phía của núi Thiên Tử cùng với Hê Long Park. Mình sẽ tiếp tục đi hướng này. Với cái chuyến này thì sẽ đi cái xe cá mập nhỏ nhỏ đằng kia ha mọi người. Hồi nãy lúc mình xuất phát từ cái địa điểm Dương Gia Giới là 13 giờ 55. Bây giờ đang là 14 giờ 20 mấy phút khi mà có mặt ở khu vực Hê Long ha mọi người. Tức là chạy gần nửa tiếng đồng hồ. Hình như là 18-19 km gì đó. Và cái đường của nó rất ghê luôn mọi người. Rất là ngoằn ngoèo luôn nha. Khúc khuỷu. Chắc là cả ngàn cái khúc cua. Mình ngồi ngay cái đầu xe mình quéo. Quay phim mà quéo quá trời quéo. Lúc nãy khi mà đi xe bus từ ở bên Viên Gia Giới sang Dương Gia Giới á, thì mình quên nói với mọi người về cái việc là tại sao mình không có vô Dương Gia Giới. Tại vì mình coi các cái hình ảnh ở trên bản đồ A-Map á mọi người, thì mình thấy nó cũng tương tự ở bên Viên Gia Giới thôi. Có một cái địa điểm mà mình nghe nói là phải đến khi tham quan cái khu vực vườn quốc gia Trương Gia Giới này là Hoàng Thạch Trại. Nhưng mà hôm nay thì mình sẽ không có đủ thời gian để đi Hoàng Thạch Trại. Thành ra là bây giờ sẽ đi vào công viên Hê Long. Sau đó thì tìm đến cái đỉnh núi Thiên Tử. Rồi sẽ đi cáp treo ngược trở xuống. Rồi một khu ngắm cảnh đã hiện ra. Khác với những cái khu vực núi mà chúng ta thấy sáng nay thì khu vực này, những cái ngọn núi nó rất là dài, mỏng và vươn thẳng lên trời. Cả cái khu vực này giống như là một cái ngọn núi qua hàng triệu năm bị nước và gió nó len lỏi qua từng cái vách núi, nó bào mòn để tạo thành những cái cột đá như thế này. Có nhiều cái cột mà nó mỏng lắm luôn á, chắc mấy chục năm sau quay lại thì sẽ không thấy cái cột đó nữa luôn. Nè, ví dụ như cái cột này nè mọi người, trời đất ơi nó mỏng manh lắm luôn rồi nha. Mình sẽ quay cái cột này lại làm móc nha. Có cơ hội quay lại mình sẽ đi tìm xem cái cột móc này nó còn ở đây hay không. Cụm đá ở khu vực này có tên là Hóa Thạch Rùa. Cũng khá giống con rùa thiệt. Có cái đầu rùa nhô ra nè, cái mai vuông vuông ở ngoài sau. Nếu như mà ngồi ở nhà á, mọi người coi hình á, thì sẽ không thể nào mà phân biệt được là khu vực nào là khu vực nào nha. Nhưng mà khi đã đến đây để tham quan rồi, đi ở các bên thì mọi người sẽ có thể so sánh được và phân biệt được cái khu vực của những cái núi, do cái hình dạng của những cái núi ở hai bên nó rất là khác nhau. Ví dụ như cái núi ở phía bên đây nè thì nó sẽ thon dài và kiểu giống như là những cái búp măng hoặc là những cái hố trong á mọi người. Nhìn nó rất là ngoạn mục luôn. Cái chất đá bên đây giống như là nó là những cái cục đá nó xếp chồng lên nhau luôn á, chứ không phải là nguyên một cái khối núi giống như là cái khu vực hồi sáng mà chúng ta đi. Cái cụm núi này sẽ nhìn giống như là một bó cọ. Người ta hình dung ra cây cọ là do những cái khối núi này nó rất là mỏng đó mọi người. Và ở bên trên thì có rất là nhiều những cái cây thông mọc lên. Thì những cây thông đó sẽ giống như cái đầu cọ ha. Còn cái thân núi sẽ là cái thân cọ. Mình lại phát hiện một cái đỉnh của một cái núi có cái mặt giống như mặt người vậy nè mọi người. Giống như những cái người khổng lồ ở trên một cái đảo, hình như là đảo Phục Sinh của Chile thì phải. Ôi giống lắm luôn ấy. Đối diện với lại cái núi đá mặt người lúc nãy là khu vực có tên gọi là Tiên Nữ Rải Hoa mọi người. Cái tên của khu vực này là khó hình dung nhất hồi sáng giờ luôn nè. Hoa đâu rồi tiên nữ đâu ta? Lại là một hoàng thượng nữa. Dễ thương quá. Cậu bò cũng đói dữ lắm á mọi người. Mình lấy cái cổ vịt ra cho ăn hả, mừng quá trời. Mọi người yên tâm nha, cái xương ở trong cái cổ vịt này nó mềm lắm. Ăn từ từ nha. Có một cái chỗ này nó cũng thu hút mình quá. Nó nằm ở một cái khu vực xa lắc xa lơ luôn mọi người. Để đi xuống coi thử nha. Cái tên của nó là Chiến binh thuần phục con ngựa. Cái phiến đá này y chang cái mặt của một chiến binh luôn.
Và mình không biết con ngựa nó nằm ở đâu. Tuy nhiên mình nghĩ nó là cái khối núi chánh giữa mà lúc nãy chúng ta vừa coi. Và cái đỉnh núi này cũng là cái đỉnh núi mà mình thấy thu hút mình nhất luôn. Rất là bắt mắt luôn. Nhọn hoắt từ dưới lên trên và có rất nhiều những cây thông đang mọc ở phần trên đỉnh. Nó nằm gần như là biệt lập so với những cái khối còn lại luôn đó mọi người. Mình đánh giá khu vực này là một cái khu vực rất là dễ đi nha mọi người. Bên đây là Thiên Tử Sơn, núi Thiên Tử mọi người ha. Nếu như hồi sáng mọi người chọn cái cung A đó thì là đi cáp treo sẽ lên cái khu vực này đầu tiên. Rồi mới đi qua cái khu vực núi Avatar, rồi Thiên Hạ Đệ Nhất Kiều mà mình đi hồi sáng. Cung B thì sẽ đi bên kia trước, sau đó chiều vòng qua bên đây. Và mình đã thấy thương hiệu cà phê yêu thích của mình. Chắc là mình vô mình mua một ly cà phê đi để cho nó tỉnh táo trở lại. Đợt này mình đi á mọi người, cái cà phê oatmeal của Luck In này nó giảm giá liên tục. Cái ly này bình thường ở trên này bán là 20 mấy tệ á, nhưng mà hôm nay mình mua thì chỉ có 17 tệ thôi. Do là cái chi nhánh trên núi cho nên nó cũng mắc hơn bình thường ha mọi người. Bình thường hình như mua cái ly này bên dưới mình nhớ có 9 đồng 9 thôi mọi người ạ. Đây là cái món mà nãy mình cho Hoàng thượng ăn nè mọi người. Hy vọng là Hoàng thượng đã nhai xong. Cái cổ vịt bên trong này nó như vậy ha. Nó rất là mềm mọi người ơi. Mình ăn là mình nhai luôn xương được đó. Thì bà Hoàng thượng bà cũng sẽ nhai được thôi. Cái này nó có tới 3 màu nha mọi người. Màu vàng, màu đỏ với lại màu xanh. Mình mua cái màu xanh này hình như là hỏng cây. Dài 18 cm. Dữ tận. Các bạn mà không thích nhai xương á thì có thể tước thịt nha. Hồi nãy lúc đầu cho Hoàng thượng ăn là mình ngồi mình tước thịt cho nó. Tước hồi nó kêu quá, nó giành quá, mình quăng nguyên cục cho nó luôn. Để nó tự chơi luôn. Nếu mà để so sánh cái trải nghiệm khám phá giữa vườn quốc gia Trương Gia Giới với lại là Thiên Môn Sơn á, thì mình thấy cả hai bên về cảnh đẹp thì đều đẹp. Nhưng mà cái độ tiện lợi khi mà mình đi khám phá á, thì ở vườn quốc gia Trương Gia Giới sẽ tiện lợi hơn. Tại vì nó sẽ theo cụm, đặc biệt là hai cái cụm mà mình đi sáng giờ. Một bên là Viên Gia Giới, một bên là Thiên Tử Sơn. Chỉ có điều mệt một cái là phải di chuyển bằng xe bus Eco ở trong cái hệ thống của vườn quốc gia Trương Gia Giới này. Cái đường đi của nó rất mệt. Cho nên là nếu như mọi người có lên xe bus thì nhớ là tìm những cái chuyến có chỗ ngồi thì hãy lên. Chuyến nào mà không có chỗ ngồi thì mọi người đừng có đi nha. Đứng rất là mệt luôn nha. Duy nhất chỉ có một chuyến mà mình thấy là người ta sẽ cho ngồi hết luôn, không có cho ai đứng. Đó là cái chuyến đi từ Dương Gia Giới sang cái khu vực Thiên Tử Sơn này. Tại vì cái đường nó quá ghê, 10 mấy km lận không thể đứng được. Ta-da, ly cà phê của mình đã ra. Mãi tới buổi chiều mới uống cà phê. Tại vì hồi sáng mình sợ đùm đùm đề đề, mình xách thì mình sẽ không có quay được đó mọi người. Bây giờ thì đã hoàn thành mục tiêu quay chụp rồi thì bắt đầu uống cà phê thôi. Hôm giờ đi Trung Quốc thì mình đã uống đâu đó khoảng chắc cỡ 5 ly cà phê Luck In rồi đó mọi người. Mình thấy nó ok nha. Có một điểm nữa là cái độ đường chuẩn của cái quán này nó sẽ hơi bị nhạt. Nếu như bạn nào mà thích uống ngọt á, thì phải tăng cái độ đường lên nha. Rồi bây giờ lên xe bus đi ra ga Cáp Treo ha mọi người. Có vẻ là mình đã rời đi sớm cho nên nó khá vắng nè. Mình tranh thủ đi xuống sớm để một lát nữa nó đông quá mất công chen lấn. Với lại là nếu như xuống sớm mà mình còn thời gian thì mình sẽ đi thêm mấy cái khu vực trekking mà nãy giờ mình cứ nói hoài đó mọi người. Không biết là kịp hay không. Bây giờ đang là 4 giờ rồi nha. Trời ơi, thời tiết bây giờ rất thích luôn. Không có nắng và cảnh vật nhìn rất là trong luôn mọi người. Nhìn xa ơi là xa luôn á. Cái khu vực Cáp Treo này xung quanh đây cũng có những cái đài quan sát nha mọi người. Mà hồi sáng giờ nhìn núi hơi bị nhiều rồi, cũng ngán rồi. Đây là cái vé mà mình vừa mua mọi người ha, 72 tệ nha. Bây giờ thì đi Cáp Treo xuống thôi. Wow. Oh my god. Okay, now along the way, you will enjoy the most. Wow. Mình đã vừa xuống khỏi cái cáp và mình cũng không biết đi bao lâu nữa mọi người. Tại vì lên cáp xong mình lo hóng chuyện của bạn hướng dẫn viên với lại cái đoàn khách của bạn. Cũng nghe lớn được vài điều hay trong cái quá trình đi cáp xuống. Và có một điều nữa mình cảm thấy mình rất may mắn và cũng khá là linh động khi mà lần trước mình đã đổi ngày đi Trương Gia Giới.
Tại vì mình nghĩ là mình đã đến được đây rồi thì mình phải đi cái ngày thời tiết đẹp, chứ không thể mà đi một cái ngày thời tiết mưa gió được. Thành ra đây là một cái kinh nghiệm cho các bạn nào mà có plan đi Trương Gia Giới thì mọi người hãy plan ít nhất là 3 ngày giống như mình ha. 3 ngày vẫn thấy chưa đủ đó mọi người. Mọi người có thể plan đâu đó cỡ 4 ngày chẳng hạn, để có gì mà thời tiết xấu thì mọi người đổi qua những cái ngày khác để đi. Cái vé mình nhắc lại một lần nữa là nó có giá trị tới 4 ngày lận nha. Thành ra là mọi người vẫn có thể đi được vào những cái ngày khác nhau. Bây giờ thì gần như là xuống tới mặt đất rồi nè mọi người. Kết thúc chuyến đi khám phá vườn quốc gia Trương Gia Giới. Quá là mê, quá là thích luôn. Rồi cũng như lối vào bằng thang máy Bách Long hồi sáng thì cũng phải đi qua một trạm EcoBus ha mọi người. Bây giờ mình sẽ đứng chờ cái EcoBus từ cái Cableway này để đi ra ngoài. Có bus luôn rồi. Okay, let's go. Nó sẽ chở mình ra cái cổng hồi sáng đó mọi người ha. Và sau khoảng 10 phút chạy xe bus thì mình đã đến được khu vực cổng ra rồi mọi người ha. Và trước khi đi về thì mình đã vào khu vực bán vé để hỏi một thông tin rằng là sáng nay mình mua vé từ cổng này thì có nhất thiết là những ngày khác nếu như mình muốn đi lại thì mình sẽ phải vào từ cổng này luôn hay không. Thì bạn bán vé có nói với mình rằng là không, mình có thể vào bằng bất kỳ cổng nào. Họ có tổng cộng là 5 cổng. Mình mua vé ở cổng này nhưng vẫn có thể vào được từ những cổng khác nha mọi người. Đây là một cái thông tin mà mình muốn dành cho các bạn nào mà có cái kế hoạch đi khám phá nhiều lần cái khu vực vườn quốc gia Trương Gia Giới này. Công việc tiếp theo mà mình phải làm bây giờ đó chính là đi bộ về phía cái trạm xe bus. Mình sẽ để định vị của cái trạm xe bus đó bên dưới phần mô tả của video. Bạn nào cần thì cứ kéo xuống dưới coi nha. Giá vé vòng về cái khu vực nhà ga Trương Gia Giới Tây cũng vẫn là 13 tệ thôi mọi người ạ. Sẵn trên đường đi bộ ra trạm xe bus thì mình quay cái khu phố xung quanh đây cho mọi người coi luôn. Ở quanh đây có rất là nhiều nhà hàng, khách sạn nha. Khu này nó đông lắm mọi người ơi. Nó gần sát ở cái cổng đông của vườn quốc gia Trương Gia Giới luôn. Các khách sạn ở đây mình thấy hầu hết là giá rất là ok nha mọi người. Đặc biệt là cái khách sạn mình đặt. Mình sẽ để cái đường link ở bên dưới phần mô tả của video cho bạn nào cần. Nó vừa rẻ mà chú chủ lại vừa dễ thương nữa. Có một điều mà mình muốn nói với mọi người á là nếu như mà mọi người đi vườn quốc gia Trương Gia Giới mà có dự định là đi nhiều tuyến cáp treo rồi kết hợp với lại thang máy á, thì có thể là mua vé của khách sạn, họ sẽ được giảm giá tốt hơn. Còn nếu như mà mọi người chỉ đi chiêu chiêu chậm chậm như mình á thì ở trong khách sạn họ không có bán được cái giá tốt ha. Cho nên là khi mọi người được khách sạn tư vấn mua vé thì nhớ xem là mọi người có sử dụng hết tất cả các dịch vụ mà họ tư vấn hay là không. Nếu như mà mua lố thì có thể là bị lỗ ha, do là chúng ta không có sử dụng được hết các cái tuyến cáp treo đó mọi người. Rồi tới cái bus stop rồi nè mọi người ha. Nó nhìn giống như là một cái tiệm tạp hóa ven đường vậy đó, cho nên là mọi người chú ý cái bảng nha. Đây, bus station. Định vị bên dưới phần mô tả như mình nói nha. Bây giờ đi vô mua vé nè. Và xe đây luôn mọi người ha. Bây giờ lên ngồi chờ thôi. Không có giờ chạy cố định đâu mọi người, có khách là chạy thôi. Nếu như mà các bạn nào biết đọc tiếng Hoa đó thì có thể đứng ở giữa đường bắt cái xe này luôn nha. Ở phía trước cái xe nó có để cái điểm đến đó, hình như là để chạy từ Vũ Lan Nguyên về ga tàu Trương Gia Giới Tây. Về tới ngay dưới cái chung cư khách sạn thì có một cái xe bán đồ nướng mọi người ạ. Trời, nhìn hấp dẫn lắm nha. Quá trời đồ ăn luôn nè. Nấm nướng nè, bắp nướng, khoai nướng. Dưới đây là thịt nướng, lấy là phải lấy nguyên một sâu nha mọi người. Bên đây là chân giò, lỗ tai heo, tôm. Rồi bên đây có ốc nữa cơ. Ở đằng đây là mực nè, hẹ nè, nấm kim châm, tỏi. Quá trời thứ. Ở đây còn có cả tàu hũ. Trời, ê hề quá mọi người ơi. Đã luôn. Ê, có con ếch nữa nè mọi người. Nè, cá nè, ếch nè, cánh gà nè. Quá trời quá đất. Anh chị hình như mới dọn hàng luôn hay sao á, đang nướng đồ ở ngoài kìa. Nhìn hấp dẫn quá trời. Mình đã kêu một chục cây bò hay là cây heo gì đó, rồi một cái hẹ nướng, một cái chục cây bắp nướng, rồi lỗ tai heo, 2 con tôm. Cái quán này người ta làm giống như là một cái lều ở trong đây vậy đó mọi người.
Sẵn đang ngồi trong quán ấm áp thì mình sẽ tổng kết số lượng tiền mà mình đã trả cho các cái loại dịch vụ ở trong Trương Gia Giới ngày hôm nay. Đầu tiên phải kể tới cái vé vô cổng là 227 tệ. Trong đó thì bao gồm cái vé cổng là 165 tệ, vé của EcoBus là 59 tệ và 3 tệ là tiền bảo hiểm. Cộng thêm cái vé của cái thang máy Bách Long là 65 tệ. Cộng thêm cái vé cáp treo hồi nãy mới mua nữa là 72 tệ. Tổng cộng là 364 tệ cho toàn bộ những cái dịch vụ mà mình đã sử dụng ở trong vườn quốc gia Trương Gia Giới ngày hôm nay ha. Để quy ra tiền Việt coi nó bao nhiêu tiền. 1.367.000 nha mọi người. Nhưng mà đáng mọi người ơi, cái vườn quốc gia Trương Gia Giới này rất là đáng đi nha. Nó đẹp, đẹp dã man luôn. Đi vô ngắm mấy cái núi xong rồi mình cứ sợ là không biết mai sau này nó còn để ngắm hay là không. Thành ra là maybe đây sẽ là một cái trải nghiệm mà duy nhất trong đời, chưa chắc là sẽ quay lại, đúng không mọi người? Mọi người cũng có thể mua cái vé package giống như mình nói sáng giờ đó, thì mọi người cứ coi cái nào phù hợp với lại cái lịch trình chuyến đi của mọi người thì mọi người cứ plan ha. Mình nghĩ là không có đi được nhiều đâu mọi người ạ. Cho nên là cáp treo thì mua một cái, thang máy mua một cái là ok rồi. Để mình dẫn mọi người xuống coi cái này nè. Ta-da! Ngay ở dưới cái gầm bàn chỉ mới đem một cái lò sưởi vô nha mọi người. Ấm điên luôn á, quá trời đã rồi. Nhiệt độ bây giờ đang là khoảng đâu đó 4-5 độ thôi mọi người ơi, cũng dễ chịu, không có quá là lạnh ha. Người ta chi tiết tới nỗi là từng cái sâu bắp là xiên mấy cái hạt bắp vô luôn nha mọi người. Bên đây là nấm nướng với lại tỏi. Bên đây là lỗ tai heo, 2 con tôm. Rồi mời mọi người cùng ăn Giáng sinh với mình nha. 25 tháng 12 hôm nay luôn. Để mở đầu bằng xí xí. Quá trời đã luôn. Chị mới đem mấy cái xiên thịt vô cho mình nè. Ôi ôi nhìn đã mọi người ha. Đây, xiên bắp. Mình rất là thích cái sự chi tiết này. Trời đất ơi, xiên từng cái hạt bắp một ở trong này nha. Ngon quá. Cái này là trong vòng 1 nốt nhạc thôi là hết nha. Thịt rất là thơm. Hồi nãy chị có hỏi mình ăn cay được không, mình nói được một cái là ớt bột đầy mâm. Đã quá. Nóng hổi ăn liền luôn. Gia vị nêm rất là nhẹ nhàng nha mọi người. Cây nấm và ảnh cho rất là nhiều tỏi làm nhân ở bên trong nha. Ôi mình quên mất là hồi nãy mình còn có một cái cây hẹ nướng nữa. Lần đầu tiên ăn hẹ nướng luôn á. Hẹ nướng nó ngọt dã man luôn mọi người. Ngon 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 ngon. Mê cái bắp với lại hẹ quá mọi người. Ngon dữ luôn á. Bữa giờ mới được ăn tôm. Thèm quá trời thèm. Tôm ăn luôn vỏ thì nó có cái lớp gia vị ở ngoài. Ngon xỉu. Chấm điểm nha. Bắp hạng nhất, hẹ hạng nhì, tới tôm, tới thịt, rồi cuối cùng là nấm nha. Hôm nay từ trung tâm của thành phố Trương Gia Giới thì mình sẽ di chuyển đến Phượng Hoàng Cổ Trấn. Cách di chuyển thì cũng rất là đơn giản. Việc đầu tiên là mọi người hãy đặt vé tàu cao tốc, di chuyển từ trạm tàu Trương Gia Giới Tây đến với trạm tàu Phan Hoang Gu Chen. Thời gian di chuyển thì sẽ mất khoảng từ 60 cho tới 90 phút và giá vé thì sẽ dao động từ khoảng 90 cho tới 150 nhân dân tệ, tùy vào cái chuyến tàu mà mọi người đặt. Ra khỏi ga tàu thì chúng ta sẽ có 2 lựa chọn để đi đến Phượng Hoàng Cổ Trấn mọi người ha. Bên tay trái sẽ là cái lối vào của tàu điện Maglev Sightseeing Express. Mọi người có thể đi cái tàu này và sau đó đi bộ vào Phượng Hoàng Cổ Trấn, hoặc là đi cái shuttle bus ở bên này. Mình sẽ xem cả hai cái này thì cái nào tiện hơn thì mình sẽ đi. Wow, cái đường vô cái tàu đẹp dữ vậy ta. Cái tàu Maglev này nếu như mọi người đi một chiều thì sẽ là 28 tệ, còn đi 2 chiều sẽ là 48 tệ. Và đây là bảng giá của xe bus mọi người ha. Giá vé của người lớn là 7 tệ. Người nào dưới 18 tuổi hoặc là trên 60 tuổi thì sẽ là 3,5 tệ. Và sẽ có 2 cung đường. Một là từ ga tàu về Chifeng Square, 2 là từ ga tàu về Nan Hoa Ly. Nó sẽ ở phía bắc hoặc là phía nam của cái thị trấn đó mọi người ha. Sau khi dò giá các bên thì mình quyết định là sẽ đi xe bus cho nó rẻ. Đi Maglev thì tốn đâu đó 28 tệ, tức là sẽ gấp 4 lần so với việc đi xe bus. Đây là cái khu vực đậu xe bus ha. Mọi người cứ đi từ dưới ga tàu lên thang máy là sẽ gặp nha. Trên vé sẽ có cái mã QR code nè. Mọi người cứ tới rồi scan cái mã là được ha. Mình đã đến được Phượng Hoàng Cổ Trấn rồi mọi người.
Từ trạm xe bus đi lên đây thì khoảng đâu đó 20 phút mọi người ha. Cái khu vực mà mình đang đứng ở đây tên là Nan Hua Li, là một trong hai cái điểm đến mà hồi nãy mình nói với mọi người đó. Ngay khi mình đặt chân tới cổ trấn thì trời lại bắt đầu đổ mưa và mình đã phải đi mua ngay một cây dù trong để tham quan cổ trấn trong ngày hôm nay. Điều này thì chắc chắn là một bất lợi trong quá trình tham quan của mình rồi. Tuy nhiên thì nó cũng đã đem đến cho mình một cái trải nghiệm rất thú vị khi được tham quan cổ trấn vào một ngày mùa đông mà trời lại đổ mưa nữa. Mình cũng đã rất là hy vọng là nhiệt độ sẽ hạ xuống thấp hơn để có thể thấy tuyết rơi. Ngặt một cái là trời phụ lòng người nha. Mình chỉ được ngắm mưa thôi chứ không có được ngắm tuyết. Tranh thủ thì mình sẽ kể cho mọi người nghe về lịch sử của Phượng Hoàng Cổ Trấn trước khi chúng ta đi tham quan ha. Phượng Hoàng Cổ Trấn thì nằm tại huyện Phượng Hoàng thuộc tỉnh Hồ Nam và nó được xếp hạng là thắng cảnh cấp 5A, tức là cấp cao nhất ở Trung Quốc luôn nha. Thị trấn cổ này thì nằm bên bờ sông Đà Giang và có tuổi đời lên tới hơn 1.300 tuổi. Nó được bắt đầu xây dựng từ những năm 686 dưới thời nhà Đường, trải qua các triều đại như là Tống, Nguyên, Minh và Thanh. Thì nơi đây đã phát triển thành một thị trấn quan trọng, từng được xem như là một trung tâm giao thoa văn hóa và kinh tế giữa người Hán với lại các dân tộc thiểu số, ví dụ như là người Miêu hay là người Thổ gia. Tên gọi Phượng Hoàng thì được đặt theo một truyền thuyết là có hai con chim Phượng Hoàng bay qua vùng đất này, thấy nó quá là xinh đẹp cho nên là hai con Phượng Hoàng này không muốn rời đi. Nhưng mà theo ý kiến cá nhân của mình á, thì có một điều khác tạo nên cái tên Phượng Hoàng này. Ngay từ những bước chân đầu tiên khi tiến vào khu vực cổ trấn thì mình đã bị ấn tượng bởi những cái mái ngói uốn cong vươn lên trời cao. Nhìn những cái hình dáng này thì mình thấy nó giống như những ngọn lửa và cũng rất là giống những cái cánh của con Phượng Hoàng. Và theo mình thì đó cũng là điều tạo nên cái tên Phượng Hoàng cho khu vực cổ trấn này. Càng đi sâu vào bên trong của khu vực cổ trấn thì mọi người sẽ thấy những cái mái nhà này nó chập trùng, nó đan xen vào nhau, tưởng chừng như là kéo dài đến vô tận luôn. Có thêm một điều đặc biệt của những ngôi nhà gỗ ở khu vực cổ trấn này nữa là nó được xây dựng theo phong cách điếu cước lâu. Nghe đến cái phong cách điếu cước lâu này không biết là mọi người có thấy quen không? Tại vì trước đó thì mình cũng đã có giới thiệu với mọi người về phong cách nhà này ở trong tập vlog ở Trùng Khánh rồi đó. Kiểu nhà này thì được đặc trưng bởi cái phong cách xây dựng trên những hàng cọc gỗ, và những hàng cọc gỗ đó thì được cắm sâu vào bên trong đất hoặc là vách núi để giữ cho ngôi nhà vững chãi. Và từ đó thì nó tạo ra một cái cảm giác là những ngôi nhà này được xây dựng rất là chênh vênh ở dọc hai bờ sông Đà Giang. Và còn một điều nữa tạo nên sự độc đáo trong kiến trúc của Phượng Hoàng Cổ Trấn, đó chính là những cái cây cầu nằm rải rác ở dọc khu vực cổ trấn này. Đi tham quan ở đây thì mọi người sẽ không thể bỏ qua những cái cây cầu nổi tiếng, ví dụ như là Tuyết Kiều, Hồng Kiều hay là Phong Kiều. Lát nữa trong quá trình đi tham quan thì mình sẽ lần lượt dẫn mọi người đi khám phá những cái cây cầu này nha. Cái đoạn tường thành này là một trong những cái bất ngờ nhất đối với mình ở Phượng Hoàng Cổ Trấn luôn đó mọi người. Mình không nghĩ là có một cái tường thành như vậy ở đây luôn. Để mình tìm hiểu lại lịch sử coi chuyện gì đã xảy ra ở cái thị trấn này mà người ta lại có một cái tường thành như thế này. Theo một vài trang thông tin mà mình đọc được á, thì xưa kia vùng đất này được cho là có vị trí quan trọng về mặt quân sự. Cho nên là từ rất sớm thì các triều đại phong kiến đã mang binh lính đến khu vực này. Một mặt đó là để xây dựng thị trấn, một mặt khác đó là để kiểm soát các cái cuộc nổi dậy của những người thuộc dân tộc thiểu số ở vùng đất này. Và đó cũng chính là lý do ra đời của bức tường thành này dưới thời nhà Minh. Nó tồn tại đến ngày nay như là một cái minh chứng cho giai đoạn lịch sử có rất là nhiều biến động này. Muốn tham quan đoạn tường thành này á, thì mọi người có thể tìm đến phía nam của thị trấn. Nó sẽ nằm gần khu vực cây cầu Tuyết Kiều nha. Và ở đây thì nó sẽ có một cái cổng thành rất lớn. Đi xuyên qua cổng thành này thì mọi người có thể ra được dòng sông Đà Giang để tìm đến những khu vực check-in nổi tiếng bậc nhất của Phượng Hoàng Cổ Trấn. Trời ngừng mưa được một chút thì lại mưa nữa rồi mọi người ơi. Tác nghiệp trong cái điều kiện này thật sự là quá là khó khăn luôn đó. Mọi người có thấy cái cây cầu mà có cái tháp ở chính giữa rồi hai cái cầu thang lên hai bên không? Nó gọi là Tuyết Kiều ha. Và xa xa cái cây cầu mà có xe chạy qua chạy lại đó là cây cầu Nam Hoa. Về phía này thì chúng ta sẽ thấy được cây cầu gỗ của cổng Bắc. Và phía sau cây cầu gỗ của cổng Bắc chính là cây cầu đá nhảy. Nó sẽ có những cái cột đá để cho người ta có thể nhảy qua. Cũng là một trong những cái đặc trưng của Phượng Hoàng Cổ Trấn mà mình đã thấy từ rất là lâu rồi. Và bây giờ thì mình sẽ đi qua cái cây cầu Tuyết Kiều ở đằng kia để qua bờ bên kia ha. Mình đang ở trên tòa tháp ngay trên đỉnh của Tuyết Kiều mọi người ha. Và ngay sau lưng không gian mình ở đây là hướng nhìn về bên trong của toàn bộ khu vực Phượng Hoàng Cổ Trấn. Bên đây rất đẹp luôn mọi người, có thể thấy được những cái ngọn đồi mà cây lá nó đang thay đổi màu á. Trời ơi, mọi người mà đi vào những cái ngày trời đẹp là mình chắc chắn là cái ngọn đồi bên kia là cái địa điểm chụp hình cho mọi người. Xuất sắc, cái background quá đẹp. Còn ở phía bên đây thì chúng ta sẽ thấy được cây cầu Hoa Nam. Cây cầu mà lúc nãy mình có nói với mọi người là cái chỗ bến xe bus nó sẽ thả chúng mình xuống đó, là cây cầu này nè ha. Mình mới vừa tìm được một cái địa điểm chụp hình này quá là đẹp luôn mọi người. Có thể đứng tự chụp hình dẫn máy được luôn, quá là đơn giản.
Phía sau lưng mình ở trên đây là cây cầu Nam Hoa. Còn ở phía trước mặt mình, ở bên phía còn lại sẽ là cây cầu Tuyết Kiều. Rất là đẹp luôn mọi người ơi. Cái góc này có thể dựng được tripod với lại điện thoại ở trên những cái gờ đá để có thể chụp hình ha. Ai đi một mình thì có thể tìm đến cái góc này nha. Nó ở ngay cái phía của cây cầu Tuyết Kiều, đi xuống quẹo qua bên phía tay trái nha, về phía của cây cầu Nam Hoa. Đẹp lắm mọi người, cái góc này ok quá trời luôn. Mình đang đi qua tới khu vực bờ sông đối diện của cái cổng thành lúc nãy mà mình đi đó mọi người. Mỗi góc của Phượng Hoàng Cổ Trấn mọi người đi sẽ thấy nó có một cái vẻ đẹp khác nhau nha. Và xa xa của cái tường thành ở phía sau cái background đó là cái ngọn đồi mà mình nói với mọi người lúc nãy. Cây lá vàng, lá đỏ vẫn rất là nhiều ở bên đó luôn. Đây là cận cảnh cái cây cầu gỗ ha mọi người. Những ngày trời mưa như thế này thì mọi người nên cẩn thận, mình thấy nó rất là trơn ở trên đó nha. Trời, bé nhóc nó đi mình nó luôn kìa, gan quá trời. Đứng tạo kiểu nữa chứ. Dễ thương. Nước trong lắm luôn á mọi người. Đứng ở dưới đây là thấy luôn cái đáy rồi đó. Thấy những cái viên sỏi rong rêu ở bên dưới luôn rồi. Mình đang đứng ở một phía này để bày mưu tính kế coi mình sẽ dựng cái góc như thế nào để có thể quay được cái cảnh mình đi qua cái cầu này. Đúng là đi chơi một mình ta nói đầu óc nó sáng tạo dữ lắm mọi người ơi. Phải quan sát xung quanh rất nhiều luôn để coi có cái góc nào để cái máy lên được hay không là để lên liền. Cái góc này thật sự là iconic luôn á. Mình thấy ai đi Phượng Hoàng Cổ Trấn cũng chụp ở cái góc này hết trơn. Rồi bây giờ thì mình sẽ đi qua cây cầu. Hy vọng là cái máy mình nó zoom được tới đây. Nó không có ghê như mình tưởng tượng nha. Cái bảng của nó cũng khá là rộng cho nên là đi rất là thích luôn. Còn bên đây thì sẽ là cận cảnh của khu vực cầu đá nhảy. Có rất là nhiều cái cột đá ở đây nha mọi người. Và ở phía sau của những cái cột đá đó lại có những cái cột đá khác nữa. Nó có tới 2 hàng cột đá ở đây để đi qua bên kia lận nha mọi người. Hơi ớn chân chút xíu, đặc biệt là trời mưa nữa. Cái khung cảnh đẹp chưa kìa. Mỗi người một cây dù và đi rất là đều nhau luôn. Nhìn thích mắt quá. Mình đã vừa dẫn cái em Osmo Pocket 3 của mình siêu xa ở đằng này để có thể zoom tới cái đoạn mà đã mình đi qua cây cầu. Hy vọng là có thể nhìn thấy được. Bây giờ sẽ vô check sụt nè. Không được là coi như quay lại góc khác. Wow. Trời ơi, đi cái này là không có dám nhìn lên đâu đó mọi người. Chỉ dám nhìn xuống thôi đó. Ô chu cha. Chết rồi. Kẹt xe, dòng lại. Ôi sợ quá. Giờ để mình dẫn mọi người đi qua thử cái khu vực cầu đá nhảy này nha. Đi coi chứ ghê lắm nha mọi người, phải hết sức là chậm chạp nha. Gì vậy? Ôi cái cột bên đây nó cao hơn cái cột bên hồi nãy mình đi. Ôi sợ nha. Đây nè. Ê rét chân. Trời ơi, quay mà sợ quá. Ê chết rồi, tôi có nên đi vòng lại không? Tự nhiên đứng trên đây rét chân quá mọi người. Thôi mình vòng lại. Tự nhiên sợ độ cao ngang luôn. Ồ cái cây cột. Cái cây cột ở bên phía này nó cao hơn cái ở dưới. Rất là sợ luôn mọi người. Cái ở dưới hồi nãy còn đi trơn tru nha. Giờ mình dạt xuống cái ở dưới nè. Ôi trời ơi má ơi. Xuống cái ở dưới ta nói nó thoải mái hơn rất nhiều nha. Trời đất ơi, hèn ngang luôn, vòng vô luôn. Ủa sao nhìn ở đây cái cột đá ở phía ngoài nó không có quá là cao so với cái cột đá ở phía trong. Nhưng mà bước lên mới cảm nhận được cái độ cao nha, trời ghê quá. Đi tới giữa đường tự nhiên rét chân ngang luôn, không dám đi nữa luôn á, phải vòng lại luôn á. Wow, ê nha. Hôm nay mình cũng không có đem theo tripod hay gì luôn.
Cái lưng của mình nó đau quá. Sau cỡ 20 ngày du lịch Trung Quốc thì cái lưng nó đã quá đau, cái vai nó đã quá mỏi, cho nên là mình hạn chế xách đồ nhất có thể luôn mọi người. Trong cái ba lô của mình chỉ có đồ ăn, nước, hết. Với lại cái passport nữa là xong rồi đó. Mình không có đem theo bất kỳ một cái dụng cụ quay chụp nào khác nữa. Quá là đau lưng nhức mỏi rồi. Tuổi già ập tới thiệt luôn á. Ai mà còn trẻ là tranh thủ đi du lịch đi nha. Đừng có để mà ngoài 30 rồi đi du lịch dán salon bát tối ngày. Bây giờ đang là khoảng 5 giờ mấy mọi người ạ. Và ở Phượng Hoàng Cổ Trấn vẫn chưa lên đèn. Thành ra là mình sẽ đi tìm một cái quán ăn đi. Mình chui vô mình ăn. Rồi mình sẽ chờ tới thời điểm nó lên đèn. Cỡ đâu đó khoảng chắc là 7 giờ rưỡi thì mình sẽ rời khỏi Phượng Hoàng Cổ Trấn. Không biết là đợt này mình đi do là mùa thấp điểm hay là do thời tiết lạnh, thời tiết mưa kiểu gì mà thấy rất là ít du khách. Hàng quán họ cũng không có quá là nhộn nhịp á mọi người. Cũng hơi chán chút xíu nha. Chụp mấy tấm hình đẹp đẹp xong rồi đi về là đủ rồi đó. Mình đang ở bên cái dãy phố dẫn về cây cầu Hồng Kiều ha mọi người. Và mình đã vừa vô order sushi. Mà mình order 1 ly, không hiểu sao nó ra 2 ly luôn mọi người ơi. Bây giờ là uống khùng luôn nè. Một mình uống 2 ly, trời đất ơi. Không biết làm sao luôn. Khu này nó lên đèn rồi nè mọi người. Vẫn còn quá là mưa. Sao tìm quán ăn ở đây khó quá vậy ta? Để mình đi lên thử cái mặt đường ở trên đây coi. Hồi nãy giờ mình đi vòng vòng vẫn chưa tìm được một cái quán ăn nào hợp lý cả. Ở đây có tourist center rồi nè. Hy vọng là vòng quanh khu này sẽ có đồ ăn thức uống. Mình đã lên được khu vực Hồng Kiều rồi nè mọi người. Cây cầu mà lúc nãy mình quay ở xa xa và mình nói với mọi người là nó đang được phục dựng. Không phải phục dựng, cái gì tân trang. Gọi là cái gì? Giờ đói quá không biết gọi nó là cái gì luôn. Nói chung là cây cầu này là một trong những cây cầu rất là nổi tiếng ở Phượng Hoàng Cổ Trấn mọi người ha. Để đi xuyên qua xem nó có gì ở bên đó. Người ta đã rào lại các cái mặt xung quanh của nó rồi, cho nên là cũng không có gì tham quan chụp hình được hết trơn. Ở trên cây cầu này là 2 dãy bán đồ ăn uống. Không, ở trên cây cầu này là 2 dãy bán đồ lưu niệm mọi người ạ. Wow, tính ra cây cầu này to ha. Có một cái con đường đi tránh giữa rất rộng luôn. Và hai bên là mở được 2 dãy hàng quán luôn. Wow. Ở trên cây cầu này cũng bán quá trời đồ luôn á mọi người. Ngoài quà lưu niệm ra còn bán trà sữa nè, phá lấu nè, rồi mấy cái thịt khô đồ này nọ nha. Và ngay cái chỗ cây cầu Hồng Kiều này nó sẽ là cái khu phố rất là nhộn nhịp, đồ ăn thức uống ê hề. Yeah, có đồ ăn rồi. Phải đi tìm đồ ăn thôi. Ây da, mưa nữa. Wow. Đây là một cái khu khác của Phượng Hoàng Cổ Trấn. Xung quanh đây có đâu đó tới 4 cây cầu và đại diện cho hình như là 4 yếu tố của thời tiết thì phải. Lát nữa mình sẽ đi tìm. Wow, khu này lên đèn rồi, đẹp quá. Cái khu vực mình chơi hồi chiều giờ đó mọi người thì nó chủ yếu là cảnh nha. Đi qua các cái cây cầu dọc sông để chụp hình. Còn cái khu này mới chính thức là cái khu mà nhộn nhịp nhất nè. Rồi, tới công chuyện rồi, đồ ăn đây rồi. Để mình tràn xuống dưới. Nghe ca hát sùm dưới đây nè. La nguyên một cái food court ở dưới đây. Họ làm giống như là một cái thiên đường nhiệt đới vậy mọi người ơi. Đồ ăn đây rồi. Alo, mọi người có nghe mình nói rõ không? Alo. Cái khu này nhạc tứ bề luôn mọi người. Mỗi quán một loại nhạc, sau lưng một loại nhạc. Dập đùng đó. Dữ thần chưa? Và đây là 2 cái ly sushi mà hồi nãy mình order 1 được 2 nè mọi người. Hình như là mua 1 tặng 1 hay sao đó. Cái này hình như có đậu đỏ, xương sáo, đậu phộng gì đó. Là cái ly hôm bữa bạn mình cho mình uống nè. Hỗn hợp của rất nhiều loại topping ở trong đây. Còn cái ly này là có kiểu chân trâu, rồi xương sáo, nhiều thứ lắm luôn. Ôi cái ly này rất là vừa vặn đường nha mọi người. Cái xương sáo nó rất là trơn cổ họng luôn.
Trân châu mềm mềm ngon ngon. Ok quá nè. Cái này là sữa tươi nha mọi người, không phải là trà sữa nha. Và còn đây là cái dĩa cơm chiên bò mà mình mới vừa order. Một dĩa cơm quá trời chà bá luôn, 28 tệ. Trời ơi thơm dã man. Cái này là ăn bù cho sáng giờ chưa ăn gì nha. Bạn mình mà về một cái là mình ăn uống thất thường liền luôn mọi người. Ok thử nha. Ở trong đây anh sẽ xào cơm chung với lại trứng nè, rồi cải nè, hành nè với lại bò ha. Trời ơi ngon quá. Quá trời ok. Cái dĩa này chắc cho cỡ 2 người ăn mới hết nha mọi người. Cái quán của anh này thì anh bán rất là nhiều cái món đồ xào, rồi cơm chiên, rồi cháo nữa. Mình thấy có cháo cua, cháo tôm, cháo bát thảo, nhìn hấp dẫn. Nhưng mà cái tổ của nó rất là to nha. Hồi sáng giờ đúng nghĩa là di chuyển từ địa điểm này qua địa điểm khác mà không có ăn uống gì luôn á mọi người. Ngon quá. Bây giờ mình sẽ tranh thủ ăn. Trong lúc đó thì mình sẽ sạc pin các cái thiết bị của mình. Nó đều hết pin hết trơn rồi. Xong rồi sẽ ra chơi ban đêm một chút xíu ở Phượng Hoàng Cổ Trấn, rồi đi về trạm tàu. Chuyến tàu của mình sẽ khởi hành vào lúc đâu đó 8 giờ 50. Thành ra là từ khu vực Phượng Hoàng Cổ Trấn là 8 giờ là mình đã phải đi rồi. Chúng ta còn 1 tiếng đồng hồ để chơi ở đây. Đây là toàn cảnh của Hồng Kiều mọi người ha. Trong tiếng Anh thì mình thấy người ta để cái bảng chú thích là cầu vòng. Phượng Hoàng Cổ Trấn về đêm thật sự là lung linh nha. Mọi người có đi chơi thì nhớ ở tới tối luôn nha. Mình nghĩ là đi từ chiều tới tối là hợp lý á, chứ ở cả ngày thì sẽ bị chán nha. Đi dọc vô trong mấy cái phố cổ ở trong á còn rất là nhiều những cái từ đường nè, rồi những cái đền thờ nữa. Nhưng mà bây giờ tối rồi chắc là mình sẽ không đi vô trong nữa. Chủ yếu là mình sẽ đi dọc bờ sông để đi tìm những cái cây cầu nổi tiếng. Hiện tại thì chúng ta đang ở Rainbow Bridge nè mọi người, hay còn gọi là Hồng Kiều ha. Rồi mình sẽ đi tìm các cái cây cầu ở đây. Cầu gió nè, cầu sương nè, cầu mặt trăng nè và cầu mây. 4 cây cầu. Gần 7 giờ đêm và Phượng Hoàng Cổ Trấn vẫn rất nhộn nhịp. Có vẻ là cái lượng khách mình thấy ở lại đây cũng khá là ít đó mọi người. Còn cái lượng du khách đoàn ghé qua rồi đi thì rất là nhiều nha. Càng đi sâu về phía dưới này thì thấy nó càng lung linh nha mọi người. Và bên dưới hình như cũng có ca nhạc đồ ở dưới đó. Thấy người ta đổ xô về dưới rất nhiều luôn. Và ở trên ngọn đồi mọi người để ý mấy cái cây nha. Nó đang đổi màu ở trên đó đó. Đó, đổi qua màu hồng này kìa. Hồi nãy là màu xanh nè. Đó, nó rê màu vàng, màu đỏ ở trên đẹp lắm luôn. Đây rồi, cái góc full cảnh của Hồng Kiều và hai dãy nhà hai bên. Trời đất ơi, Phượng Hoàng Cổ Trấn về đêm thật sự rất đáng để đi nha mọi người. Quay vòng vòng một hồi thì mình phát hiện ra cái hướng này là cái hướng của cây cầu Tuyết Kiều hồi chiều đó mọi người. Vậy là mình đã không đi đúng hướng để tìm 4 cây cầu kia rồi. Bây giờ thì mình sẽ vượt lên chính mình để đi bộ thiệt là nhanh, tìm cho ra một trong 4 cây cầu. Một trong 4 cũng được, không cần 4. Và một trong những cây cầu đầu tiên mình muốn tìm tới nó tên là cầu gió mọi người, Wind Bridge ha. Có vẻ là nó ở hướng này, hồi nãy mình bị đi ngược. Đáng ra là từ cái hướng cái food court thì mình quẹo qua tay trái, thì mình không quẹo, mình quẹo qua tay phải, thành ra là mình bị đi ngược trở về cái Tuyết Kiều hồi chiều. Có vẻ là mình đã thấy cái cầu gió rồi. Wow, đang chiếu đèn sầm ở bển kìa.
Đứng từ đây có thể nhìn về Hồng Kiều ở phía bên kia ha mọi người. Nhìn xa xa vào buổi tối nó lên đèn thì cũng không có biết được là nó đang sửa chữa. Nhưng mà buổi sáng nhìn vô cái là thấy liền. Tại vì có mấy cái miếng vải màu xanh nó trùm vô đó mọi người. Wow, cái góc này đẹp quá. Tự nhiên đi tới đây cái mình nảy ra ý định là mình sẽ đặt khách sạn ở đây mình ngủ một đêm, sáng mà mình về sớm. Không biết có nên làm vậy hay là không luôn. Chứ cái dãy phố này nó đẹp quá mọi người ơi. Nó cứ liên tiếp nhau á, nó không có hồi kết luôn đó. Và bây giờ thì chúng ta đã đến được với ngọn tháp Vạn Danh. Wow, chiếu đèn rất đẹp luôn. Lại gần thấy ngọn tháp khá là cao nha mọi người. Ngọn tháp nằm trên một cái mỏm đá ngay phía bờ hồ luôn. Đó, phải trèo qua những cái đá gồ ghề thì mới vào được bên trong. Và đây là một ô cửa hẹp của ngọn tháp để chúng ta có thể ghé vào bên trong. Vô coi bên trong có gì nha. Ủa? Trời đất ơi, toàn là mấy người du khách vô đây khắc chữ không chứ không có gì trong này hết trơn trời à. Nè, khắc gì tùm lum la nè. Để lại ngọn tháp sáng trưng sau lưng thì bây giờ chúng ta sẽ di chuyển đến địa điểm cuối cùng mà mình muốn đến ở Phượng Hoàng Cổ Trấn trong tối ngày hôm nay. Ở ngay khu này thì người ta phun sương rất nhiều luôn và có một cái màn nước ngay trước mặt để cây cầu gió đó có thể phóng cái laser ra và chiếu những cái hình lên trên đó. Rồi, quá là thần tiên ở đây rồi. Kết thúc trọn vẹn Phượng Hoàng Cổ Trấn. Trời đất ơi, chiếu đèn, đổ nước rồi chiếu laser lên màn nước luôn. Cái cây cầu này nó quá trời tiết mục luôn mọi người. Xa xa bên kia còn có cái sân khấu biểu diễn nữa kìa. Wow. U là trời luôn. Hên quá mình đã không bỏ lỡ cái cây cầu này. Ở dưới mở nhạc nghe rất là lãng mạn và hay nha mọi người. Nhưng mà hai người ở dưới đang nấu ăn. Hai bạn ở dưới đang ăn tối mọi người ơi. Dễ thương vậy trời. Tôi tưởng biểu diễn bên cái gì bên đây sùm dữ lắm chứ. Quá trời hoạt cảnh ăn uống ở dưới rồi. Chào đón du khách kìa. Dễ thương ghê. Xa xa đằng kia còn có một cây cầu nữa kìa mọi người. Hồi nãy mình đọc thứ tự là gì mình quên rồi ta. Gió, sương, mây với lại cái gì nữa. Không biết cái này có phải là cầu sương không. Mình sẽ tìm đúng cái tên của nó và mình để chú thích ngay ở trên màn hình này cho mọi người ha. Mình cảm giác là mình đã rất trễ rồi mọi người. Bây giờ là 7 giờ 40 rồi mà mình còn cách cái chỗ xe bus đâu đó khoảng chắc 20 phút đi bộ. Mà mình vẫn chưa chịu đi ra nữa. Do là mình đang muốn ngắm thêm một cái cây cầu cuối cùng này nữa rồi mình mới đi nè mọi người. Cây cầu vòng cung hồi nãy đó. Hai cây cầu còn lại tự nhiên quên tên. Hồi nãy nói xong cái giờ quên liền luôn. 4 cây lận không thể nào nhớ hết được. Và đây chính là cây cầu vòng cung đó. Cây cầu này không được ưu ái như cây cầu gió. Không có lên đèn gì hết luôn. Nhưng mà nhìn ngắm cái kiến trúc của nó rất là lạ ha. Nó kiểu giống như là vòng cung phân nửa hết mọi người. Sau đó thì sẽ có một cái nhịp dẫn về phía của cái bờ ở bên đây. Mình đã nói đúng rồi mọi người ơi. Cây cầu này là cây cầu sương ha. Đó, còn hai cây cầu mà hôm nay mình sẽ bỏ qua là cầu Nguyệt với lại là cầu Mây. Đó, bỏ qua hai cây đó nha. Hai cây đó xa quá không đi được nữa rồi. Bây giờ phải trở về khu vực xe bus thôi. Mình đang ở rất xa khu vực xe bus luôn. Đây ha, cái định vị của mình đang ở đây. Và cái khu vực xe bus mình phải quay lại là đâu đó ở đây. Bây giờ thì phải nhanh tay lẹ chân vượt qua hết tất cả các cám dỗ để về lại khu vực trạm xe bus. Để bắt xe bus đi ra trạm tàu. Nếu như không kịp là coi như mất chuyến tàu. Chuyến tàu của mình sẽ là lúc 20 giờ 59 phút. Bây giờ để mình coi mấy giờ rồi nha. Để mình tăng tốc. Bây giờ đang là 7 giờ 40.
Thì tức là mình phải có mặt ở khu vực xe bus đâu đó khoảng 8 giờ. Ôi trời ơi, ham chơi quá, giờ này chưa chịu đi về nữa. Hồi sáng mình tới thì mình tưởng Phượng Hoàng Cổ Trấn chỉ có đúng một cái khu ở ngoài cái Tuyết Kiều thôi mọi người. Nhưng không ngờ là đi sâu vô đây nó quá trời quá đất ở trong đây luôn. Thành ra là bạn nào có đi thì nhớ dành nhiều thời gian nha. Hôm nay thì mình dành đúng cỡ đâu đó 4 tới 5 tiếng để khám phá Phượng Hoàng Cổ Trấn thôi. Nó chưa là gì luôn đó mọi người ơi. Mình đã đuổi kịp bạn gái chào đón du khách hồi nãy. Những cái tiếng la làng này thì ra là những cái đoàn khách du lịch đi tàu đi ngang qua bạn đó. Nãy mình tưởng ở đây có cái hoạt động gì. Tự nhiên đi tới đây thì mới nhớ ra là chưa nói với mọi người rằng là Phượng Hoàng Cổ Trấn là không có bán vé nha mọi người. Hoàn toàn miễn phí luôn nha. Mọi người có thể tham quan cả một cái khu vực như thế này mà hoàn toàn miễn phí nha. Trời đất ơi. Không biết họ lấy đâu ra doanh thu để duy trì cái cổ trấn này. Nó quá là đẹp luôn đó mọi người. Cái cổ trấn này bán vé mình cũng mua nha. Chắc chắn là mình sẽ mua luôn đó. Nó chỉ tốn cái công sức để chúng ta di chuyển thôi. Tính ra cái vé tàu mình di chuyển từ ở trên Trương Gia Giới xuống đây 2 chặng, cho là 200 nhân dân tệ đi, là mất đâu đó 700.000 nha. Thì coi như là tiền vé đi vô đây mình cũng hài lòng luôn đó mọi người. Chắc chắn lần sau nếu như mà bạn mình có thời gian thì mình sẽ dẫn bạn mình đi Phượng Hoàng Cổ Trấn. Bạn mình sẽ mê đắm luôn. Đây là khung cảnh buổi tối của khu vực cầu Tuyết ha mọi người. Trời đất ơi, dữ thần luôn. Quá mê. Quay ngược lại thì là cái khu vực đoạn tường thành lúc buổi chiều mà mình bước vô Phượng Hoàng Cổ Trấn nè. Bên kia là 2 cây cầu đá ha mọi người. Quá trời đã rồi. Khu nào cũng đẹp hết luôn á mọi người. Trời đất ơi, muốn xỉu, muốn ở lại, không có muốn đi về. Bây giờ thì mình sẽ đi qua cái cây cầu gỗ ở phía bắc Phượng Hoàng Cổ Trấn này để về lại khu vực tường thành và đi ra trạm xe bus. Wow, quá là đẹp luôn. Giờ này vẫn còn rất nhiều du khách ở đây nha mọi người. Còn đâu đó khoảng chắc là 10 phút nữa thì mình sẽ đến được trạm xe bus. Hồi nãy giờ mình đi lạc ở bên kia nha mọi người. Nó tùm lum tùm la hết, không có thể nhớ đường được. Cho nên là ai mà đi ra trạm xe bus thì phải dành ít nhất là 1 tiếng đồng hồ nha, trừ hao nha, để bị lạc đó mọi người ơi. Nó tùm lum ngõ hẻm hết trơn á, mà còn ban đêm nữa không biết cái đường nào là cái đường nào luôn. Tới được cái tường thành này là thấy nhớ đường rồi nè. Sáng giờ mình đi qua đi lại chui cái cổng thành này chắc cũng được 4 lần. Bây giờ là lần chui cuối cùng. Trời ơi, phải tạm biệt Phượng Hoàng Cổ Trấn rồi. Hẹn gặp lại vào một mùa ít mưa hơn nha. Hôm nay là coi như nguyên cái khoảng thời gian mình đến là mưa hết luôn. Đây chính là cái tòa thành đầu tiên mà hồi chiều mình vô và mình đã leo lên chụp hình và quay phim Phượng Hoàng Cổ Trấn. Bây giờ thì đi ngược lại con đường này. Quá là đã luôn, một trải nghiệm rất thích nha mọi người. Gấp nhưng mà mình vẫn đi được rất nhiều nơi. Hy vọng là các bạn có thể tham quan Phượng Hoàng Cổ Trấn một cách thông thả hơn mình. Sao hồi chiều đi vô thấy nó gần mà giờ đi ra thấy nó xa dữ người ta. Đôi chân quá mệt mỏi. Trời đất ơi, đói lại luôn rồi mọi người. Nguyên một cái tô cơm hồi nãy là nó tiêu hết rồi nha. Cố lên tôi ơi. Sợ trễ mọi người ơi, bây giờ đã 8 giờ rồi đó. Sau quần nãy giờ. Chạy xanh dịch luôn mọi người ơi, trời đất ơi. Hồi nãy mình ra tới cái trạm xe bus là lúc 8:05. Xong rồi cái mình nhảy vô mình mua vé 7 tệ. Xong rồi mình mới hỏi người ta là mấy giờ chạy. Thì người ta nói là kiểu chạy liền nó lên xe đi. Xong cái mình lên xe mình chờ 15 phút đồng hồ không thấy xe chạy. Cái mình mới hỏi ông tài xế là mấy giờ thì chính xác xe mới chạy. Ông nói 8:30. Cái mình hỏi tiếp là bao lâu thì mới tới được cái trạm tàu. Thì ông nói là 25 phút. Trong khi cái chuyến tàu của mình đó là mọi người là 8:59. Thì tức là nếu như mình ngồi trên chuyến xe bus đó thì sẽ là 8:55 mình mới tới được cái trạm tàu này. Thì nó đã trễ giờ check in của cái tàu luôn rồi. Quá là sợ. Cái mình phóng xuống mình đặt TT để mình đi tới đây. Và hên quá TT chở mình tới đây chỉ mất khoảng 15 phút thôi mọi người. Bây giờ là 8:43. Trời đất ơi. Cái chuyến tàu của mình nó còn delay 1 phút nữa. Cho nên là bây giờ hên quá chưa trễ tàu.
Trễ tàu một cái là toan luôn á, tại vì đó là cái chuyến tàu cuối cùng rồi, không còn một chuyến nào khác về lại Trương Gia Giới Tây nữa. Trời ơi, kinh nghiệm xương máu. Bạn nào mà đi chơi Phượng Hoàng Cổ Trấn rồi book cái chuyến giống mình 8 giờ 59 thì làm ơn có mặt ở cái chỗ xe bus đó là lúc mà trước 8 giờ giùm mình nha. Chứ mà có mặt sau 8 giờ một cái là 8 giờ rưỡi nó chạy là không có kịp nha. Nếu mà có mặt sau 8 giờ thì đặt TT đi về trạm tàu, đừng có chờ xe bus như mình. Mình đã bị lỗ hết 7 tệ cho cái chuyến xe bus đó rồi. Nhưng mà không sao, bây giờ yên tâm ngồi đây chờ check in. Muốn xỉu luôn mọi người ơi. Tàu của mình đã đến và bây giờ lên tàu thôi. Cảm ơn các bạn đã chọn xem nội dung trên kênh của mình. Đừng quên nhấn like, share và subscribe trên kênh YouTube cũng như follow Instagram của mình để cập nhật nhanh nhất những hành trình du lịch sắp tới nha.